Nội dung tuần này tiếp tục cho series mà mình chuyên làm về những nhà hàng buffet hạng sang bên trong những khách sạn 5 sao. Thì Oriental Bund sẽ là địa điểm mà mình lựa chọn cho tiệc tối tất niên năm nay, với vị trí nằm ở tầng 66 của Landmark 81. Bên cạnh không gian và tầm nhìn đắt giá thì mình cũng rất là hiếu kỳ về chất lượng hải sản cũng như là phong cách chế biến các món ăn tại đây, như phở chọc trời, quẩy nấm truffle hay những miếng steak và trứng cá tầm hảo hạng. Tất cả sẽ được mình review chi tiết trong video ngày hôm nay. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang có mặt ở trước sảnh Autograph Collection của tòa nhà Landmark 81. Đây là một khách sạn 5 sao được quản lý bởi tập đoàn Marriott International. Và nếu mà các bạn đi taxi tới đây thì mình cứ nói với bác tài là trả khách ở khu vực sảnh khách sạn là được. Và lúc mà mình đi vào trong thì nhân viên ở sảnh cũng sẽ tiếp tục hướng dẫn và bấm thang máy cho mình luôn, rất là lịch sự. Nhà hàng tối nay mà mình đi thì nằm ở tầng 66 các bạn, nhưng mình sẽ không thể lên trực tiếp được nha, mà phải thông qua một tầng trung gian, đó chính là sảnh lễ tân của khách sạn Autograph, nằm ở tầng 48, và từ tầng này thì mình mới tiếp tục đi lên tầng 66, và đây chính là nhà hàng Oriental Bund. Nhà hàng buffet có view cao nhất và có giá vé buffet cũng nằm ở phân khúc cao nhất nhì Sài Gòn. Tối hôm nay mình đi là tối thứ Bảy, được phục vụ menu đặc biệt. Nhạc sống và bàn của mình đã được các bạn nhân viên sắp xếp ở một vị trí khá riêng tư, với một tầm nhìn hướng ra sông Sài Gòn. Và ở một khu vực khác thì mình vẫn có thể ngắm nhìn được cả những tòa cao ốc bề thế và kiêu sa. Không gian thực sự là rất đẳng cấp các bạn, từ bàn ăn, chỗ ngồi cho tới cách bố trí các nhóm thực khách khác nhau, họ đều có sự phân bổ ánh sáng phù hợp để mỗi cặp đôi, mỗi nhóm bạn hay gia đình đều có một bầu không khí riêng trong một không gian chung. Chỉ có một điểm trừ là quầy buffet ở đây sẽ không được đa dạng cho lắm, có một chút cảm giác bị phân mảng. Và nếu mà các bạn đã từng trải nghiệm buffet tại The Lodge thì số lượng các món ăn của nhà hàng theo như mình thấy là tương đương. Với khu vực trung tâm sẽ bao gồm 7 quầy chính là quầy hải sản, quầy salad thịt nguội, quầy carving, quầy sashimi, quầy cá hồi muối kết hợp với quầy bánh Plini trứng cá tầm và kết thúc là quầy bánh ngọt. Tại khu vực này thì số lượng món ăn đâu đó mình thấy là đã chiếm trọn gần 70% các món chính hôm nay. Nổi bật nhất có lẽ là quầy hải sản với những nguyên liệu có giá trị cao như tôm hùm, hàu Thái Bình Dương, cua tuyết, cua Cà Mau, và đi cùng là những loại hải sản phổ biến hơn như ốc bu, sò sần, ốc hương, tôm càng và tôm sú. Ở phía ngược lại thì chúng ta có bánh mì, salad, phô mai và thịt nguội. Nói chung là cũng không nhiều, mỗi thứ một chút. Điểm nhấn là phần salad và thịt nguội ở đây thì mình thấy có chất lượng khá cao nha. Họ có những loại đậu ngon, nhiều loại sốt hấp dẫn và đặc biệt là khay thịt nguội. Khi đứng gần, mình có thể nghe được cái mùi thơm khói và thảo mộc thoảng qua nhẹ nhẹ. Một quầy nữa cũng rất thơm, đó chính là quầy carving. Tại đây thì mình có gà tây, thăn lưng bò Satsuma và ăn kèm là 4 loại sốt tự chọn với Tabasco, sốt Nam Việt Quốc, sốt gan ngỗng và sốt chimichurri. Và đối với quầy sashimi thì mình cũng chỉ có 4 loại thôi, bao gồm cá hồi, bạch tuộc, cá trích ép trứng và sò đỏ. Không có sushi các bạn nha. Và kế bên là quầy trứng cá tầm với cá hồi muối. Trứng cá tầm thì ở đây họ phục vụ chung với bánh Plini, một loại bánh truyền thống của người Nga, với đế bánh kép, một lớp trứng mịn, rồi sau đó là họ sẽ phủ một lớp trứng cá tầm với hành lá lên trên. Chuyển sang các quầy nóng thì mình có khu vực phở chọc trời, bún Thái kết hợp với gan ngỗng áp chảo. Tại đây thì ngoài phục vụ các món nóng ra thì họ còn có hỗ trợ mình hấp lại những loại hải sản mà mình đã lấy ở quầy lai. Còn bên này là quầy pasta, được đặt chung với quầy tôm hùm nướng và hàu nướng. Pasta tại Oriental thì họ phục vụ món nuôi xoắn kiểu Thụy Sĩ các bạn. Món này thì mình sẽ ăn chung với khoai tây, phô mai, hành caramel và các tùy chọn tôm, cua hay là thịt xông khói. Phần tôm hùm nướng thì mình thấy có nướng bơ tỏi với nướng phô mai. Hàu thì họ nướng mỡ hành, và nhà nào mà có trẻ em thì mình lưu ý là phần bề mặt tắm giữ nhiệt, nó sẽ hơi nóng hơn so với da của trẻ nhỏ nha. Các món ăn còn lại như là cá hồi nướng và các món ăn chế biến sẵn thì họ sẽ để dọc theo dãy hành lang, tiếp nối với quầy chè và trái cây tráng miệng. Nhìn thì cũng hấp dẫn, nhưng có lẽ là do kết cấu đặc thù của tòa nhà nên việc ánh sáng phân bổ ở dãy hành lang này chưa được sáng cho lắm. Nên đối với các món nóng như là súp hay đồ xào thì nhìn thấy nó hơi bị đơn điệu và thiếu đi một chút sự liên kết nhất quán giữa các quầy lai. Đi tiếp vào trong thì mình sẽ có thêm một tủ kem nhỏ với 4 loại kem. Và ở sảnh trong cùng thì sẽ là khu vực quầy bar với một dàn nước ép tự chọn là hết. Bạn nào mà muốn uống rượu thì mình có thể mua thêm ha. Rượu vang ở đây thì người ta bán riêng, refill thoải mái, sẽ được phục vụ tận bàn và chưa bao gồm trong giá vé buffet. Trở lại với bàn ăn vẫn như mọi khi, mình sẽ bắt đầu trước với những món ăn nhẹ như là sashimi, cá hồi muối và bánh Plini trứng cá tầm.
Về sashimi thì mình sẽ không cần phải nói nhiều về độ tươi cũng như là chất lượng cá, chất lượng sò và bạch tuộc ở đây. Tất cả đều cho mình một hương vị tự nhiên, đặc biệt là cá hồi và sò đỏ, siêu ngọt nước luôn. Đây là một loại sò mà mình đoán là nhà hàng có một đơn vị cung cấp chuyên môn. Sò được luộc vừa tới để cho ra một màu hồng tái vô cùng đẹp mắt. Ăn nó vừa ngọt, vừa mát mà vẫn giữ được độ mềm mại đặc trưng. Còn cá hồi thì họ cắt hơi nhỏ, tuy nó có độ béo và độ dẻo tuyệt vời, nhưng việc cắt lát hơi mỏng và hơi đoạn nên khi nhai mình chưa có được thỏa mãn lắm. Và một điểm là mình hơi bị thất vọng, đó chính là wasabi ở đây ăn rất sọc. Nó không khác gì các loại wasabi ăn liền mà mình thường thấy trong siêu thị. Và với tất cả sự kỳ vọng, mình mong là Oriental sẽ xem lại chất lượng wasabi mà nhà hàng đang sử dụng. Mình đã phải ăn không những miếng cá tươi với nước tương như là một giải pháp bất đắc dĩ để bảo toàn hương vị. Còn cá hồi muối thì quá ngon rồi. Đây cũng là một trong những món ăn sở trường tại các nhà hàng thuộc Marriott. Muối rất dịu, hương vị từ tiêu thì chỉ là thoảng qua, và điều quan trọng nhất là phần thịt cá vẫn có độ ngọt ẩm không khác gì cá tươi. Mình có thể ăn cùng với kem chua hoặc là ăn chung với bánh Plini cũng đều rất hợp. Vì cái độ mềm và béo từ bánh Plini nó giúp cho hương vị của miếng cá được giữ lâu hơn trong khoang miệng. Và trứng cá tầm thì cũng không phải là quá mặn để lấn át, mà ngược lại, cái độ béo bùi từ trứng cá tầm nó lại giúp cho hương vị món bánh này được độc đáo hơn nhưng vẫn giữ được tính cân bằng. Tiếp theo là phần gan ngỗng áp chảo, mình cũng đánh giá rất cao, không chỉ về chất lượng nguyên liệu mà còn ở phần sốt kết hợp với các loại bánh mì, dâu tây, để khi ăn cùng thì một người không thích ăn gan ngỗng như mình vẫn chịu được cái độ béo và một chút mùi tanh đặc trưng nhờ vào vị chua ngọt xen lẫn với một chút hương thơm từ dâu tây, bánh mì nướng và một chút độ giòn thơm từ phần bề mặt của miếng gan. Chuyển sang phần hải sản thì bên cạnh các món hấp hay nướng thì nhà hàng cũng có phục vụ thêm một số phương thức chế biến khác như xào bơ tỏi, rang me hay là sốt tiêu. Chúng ta có thể yêu cầu trực tiếp thông qua các bạn nhân viên. Tối nay thì mình gọi một dĩa cua rang me, một dĩa hải sản hấp và một dĩa ốc hương với ốc mỡ xào bơ tỏi. Đầu tiên thì mình sẽ thử trước phần tôm hùm ha. Ở đây thì mình có 3 miếng, một miếng nướng phô mai, một miếng nướng bơ tỏi và một miếng là mình chỉ cần hấp thôi. Trong đó điểm mà mình khen đầu tiên cho cả ba loại là chất lượng rất đồng đều, từ kích cỡ, chất thịt, độ tươi gần như là y hệt nhau. Tôm cực kỳ chắc và bám vỏ, chỉ có khác là các phương pháp chế biến nên về độ ẩm của từng miếng thịt các bạn sẽ thấy có sự khác nhau đôi chút. Với phần nướng phô mai thì họ nướng chưa tới, cái này là jack phô mai chứ không phải nướng phô mai nha. Vị cũng rất nhạt và ít béo nên phần hương vị thì mình không đánh giá cao. Ăn tôm nướng mà không nghe mùi nướng, được cái là sốt chấm của họ làm ngon, cả muối ớt đỏ và muối ớt xanh luôn. Cộng với cái chất lượng tôm hùm hảo hạng thì cái việc mà bạn ăn tôm nướng phô mai hay tôm nướng bơ tỏi ở đây thì mình nghĩ cũng không có gì quá quan trọng. Vì xét về bản chất, hương vị của cả hai loại này là khá nhạt nhòa. Có thể do đây là nhà hàng quốc tế nên họ cũng không muốn tác động gia vị quá nhiều. Tuy nhiên một lần nữa, chất lượng tôm hùm tại Oriental thật sự đã làm mình hài lòng. Trong hai phương pháp làm nóng thì họ đã chọn hấp thay vì luộc. Nó giúp mình trải nghiệm hải sản được tự nhiên hơn, giữ được vị ngọt nguyên bản và thể hiện được cái trình độ bảo quản nguyên liệu tuyệt vời. Còn đây là hàu ha, mình có hàu nướng phô mai, hàu nướng mỡ hành và một con hàu hấp tương tự như là phần tôm hùm. Và độ hài lòng của mình dành cho ba loại hàu này là tuyệt đối, 10 điểm với độ béo cao, độ ngọt sâu, giống như là hàu được nuôi ở những vùng nước lợ. Do là nhà hàng không có để tên nên mình cũng không rõ là nó được nhập khẩu từ vùng nào, nhưng dựa trên hương vị và hình dáng thì mình nghĩ đây rất có thể là loại hàu Fin de Claire của Pháp. Kế đến là các loại hải sản hấp thì mình lấy tôm sú, tôm càng, cua Cà Mau và chân cua tuyết. Một lần nữa, tất cả đều khiến mình hài lòng bởi sự đồng bộ đáng kinh ngạc về chất thịt trong từng loại hải sản, đặc biệt là phần chân cua tuyết, siêu tươi các bạn, không hề bị mặn, thịt thì mềm như thịt ghẹ mà lại rất thơm. Cua Cà Mau thì càng phải khen nhiều hơn vì lâu lắm rồi mình mới ăn lại những con cua đúng chất Cà Mau mà không cần phải tới Cà Mau. Độ ngọt thì không cần phải bàn, nhưng cái độ chắc và sự liên kết trong từng thớ thịt khi nhai, dù là ăn cua hấp hay cua rang me, cái chất ngọt của vùng nước lợ vẫn được thể hiện vô cùng rõ nét. Bên cạnh đó, cái phần sốt me bếp nhà hàng làm cũng rất ngon nha, với vị chua ngọt vừa phải, thơm mùi chảo và vỏ cua rang, đúng chất rang me. Còn phần ốc hương và ốc mỡ xào bơ tỏi cũng vậy. Bơ và tỏi đều được xào khá đều lửa, nhẹ nhàng và nó bổ trợ rất tốt cho hương thơm cũng như là vị ngọt đậm đà đến từ các loại ốc Việt Nam. Những món ăn còn lại mà mình có thử thêm như steak bò Satsuma hay phở chọc trời thì phần steak chắc chắn là món mà mình sẽ ăn nhiều hơn nếu có dịp quay trở lại đây. Mình không rành và cũng không mê ẩm thực Latin nên sẽ không đánh giá quá nhiều về sốt chimichurri, nhưng phần bò thì rất mềm, có thể nói là mềm như bơ. Và khi nhai thì cái độ béo từ phần dầu sốt, mùi thơm nhẹ của rau ngò nó thấm và đẩy cái hương thơm của thịt lên mức độ cao nhất mà người ăn có thể cảm nhận thông qua miệng và cả vòm mũi. Phở bò với quẩy nấm truffle cũng vậy, mình đã ăn ngay khi nhìn nó, ngửi nó chứ chưa cần phải bỏ vào miệng.
Bếp của nhà hàng cô đặt phần nấm để giữ mùi khá hay, tuy nhiên phần quẩy thì chưa đạt, ăn hơi bị gắt dầu. Nước dùng phở thì được nấu theo kiểu Bắc với vị ngọt thanh, trong và ít béo, ăn cùng với tỏi ngâm, tương đen chấm với những miếng nạc bò mềm hay nạm bò thơm béo theo kiểu miền Nam. Cảm xúc khi mà thưởng thức cái tô phở này phải nói là như một hành trình giao thoa giữa Bắc và Nam, khá là thú vị. Và cuối cùng là một số món ăn chế biến sẵn thì mình lấy một chút cơm chiên, gà tây, cá chẽm, salad và thịt nguội. Tất cả đều là những nguyên liệu tốt và nhà hàng nêm nếm vẫn theo phương án an toàn. Ai mà thích ăn thịt nguội hay là phô mai thì đây cũng là một nơi lý tưởng để các bạn có thể trải nghiệm các loại thịt nguội có chất lượng cao như thịt bò ủ muối, thịt nguội tẩm nấm truffle và thịt đùi heo muối, đều có những hương vị riêng rất là tinh tế. Trong đó thịt nguội tẩm nấm truffle là mình thích nhất, không phải vì nấm truffle mà ở cái phần mỡ bên trong, nó béo, nó thơm nhưng hoàn toàn không tạo cảm giác ngậy cho người ăn. Riêng phần bánh ngọt và tráng miệng thì mình thấy bình thường ha, các bạn có thể ăn thêm, nhưng về hình thức lẫn hương vị thì không có gì nổi trội so với các nhà hàng buffet cao cấp mà mình đã từng đi. Và kết lại, Oriental Bun là một nhà hàng mà mình đánh giá là có phẩm chất nguyên liệu rất cao, dù rằng danh mục buffet của họ thì chưa được đa dạng cho lắm, trình bày cũng hơi bị tẻ nhạt, nhưng khi ngồi vào bàn ăn thì từng con tôm, con hào hay miếng steak và cả những miếng thịt nguội, tất cả đều đã thuyết phục mình bằng sự tươi ngon, hảo hạng cũng như là sự hỗ trợ chuyên nghiệp đến từ đội ngũ các bạn nhân viên để giúp cho trải nghiệm tổng thể hôm nay so với mức giá vé mà mình đã bỏ ra có thể nói là tương xứng. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.